Hôm nay anh sẽ hướng dẫn các em làm squishy từ vỏ bánh choco pie nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ có một chiếc vỏ bánh choco pie như thế này. Chúng ta sẽ nhét bông vào vị trí sau. Tiếp theo chúng ta sẽ dùng một chiếc bút chì để dàn đều bông ra. Chúng ta sẽ dàn đều bông ra bằng tay một lần nữa để cho bông có thể lấp đầy vào 4 góc. Sau đó chúng ta sẽ dùng băng dính để cố định lại. Và cuối cùng chúng ta sẽ dùng một chiếc kim băng để đục lỗ cho squishy. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong một chiếc squishy từ vỏ bánh choco pie rồi.